Có một điều đáng nói là bạn chỉ định ghé Bách Hóa Xanh để mua có mỗi cuộn giấy vệ sinh mà thôi, nhưng lại bước ra với cả một xe đẩy đầy những thứ mà 5 phút trước bạn còn không biết đến sự tồn tại của chúng. Bạn tự nhủ với mình chỉ cần mua cáp sạc mới vì cái cũ cũ rồi, mặc dù nó vẫn hoạt động hoàn hảo. Bạn lại vớ lấy mấy cái hộp đựng đồ tối giản vì nghĩ rằng mình chắc chắn sẽ ngăn nắp hơn lần này. Và bằng cách nào đó, chuyến đi định tiêu 200.000 ấy lại biến thành 1,5 triệu hối tiếc, được ngụy trang dưới danh nghĩa mua sắm để giải tỏa căng thẳng. Nghe có quen không chứ? À, tôi cũng nghĩ vậy. Tôi tên là Quý và tôi đã suy nghĩ quá nhiều về lý do tại sao chúng ta cứ mua sắm khiến mình rơi vào những vũng lầy tài chính khi tự thuyết phục bản thân rằng mình đang mua sắm thông minh. Nếu bạn là người nhìn vào sao kê thẻ tín dụng và tự hỏi tiền đã đi đâu hết rồi, hoặc nếu bạn từng cảm thấy mình làm việc chăm chỉ hơn bao giờ hết, nhưng tài khoản ngân hàng lại như bị đình trệ, hãy nhớ nhấn nút đăng ký và thích video này. Vì hôm nay chúng ta không nói về những ứng dụng quản lý ngân sách hay chiến lược đầu tư. Chúng ta sẽ nói về điều gì đó triệt để hơn nhiều. Chúng ta đang nói đến về cuộc nổi dậy không mua sắm và 5 loại chi tiêu âm thầm hủy hoại tương lai tài chính của bạn. Đây là điều mà hầu hết các lời khuyên tài chính đều hoàn toàn sai lầm. Họ khuyên bạn nên theo dõi từng xu và cắt giảm chi phí. Cà phê buổi sáng như thể tiết kiệm một ly 40 đến 60 nghìn mỗi ngày sẽ thay đổi được cuộc đời bạn. Nhưng lời khuyên đó hoàn toàn bỏ qua vấn đề thật sự. Vấn đề không phải là bạn mua những thứ nhỏ nhặt. Vấn đề là bạn đang bị lập trình để tin rằng mua sắm đồng nghĩa với tiến bộ. Nhiều người cho rằng nâng cấp đồng nghĩa với cải thiện và tiện lợi đồng nghĩa với thành công. Nhưng nếu tôi nói với bạn rằng điều ngược lại mới đúng thì sao? Nếu bí quyết để tự do tài chính không phải là mua sắm thông minh hơn, mà là mua sắm ít hơn thì sao? Phong trào không mua sắm không phải là sống như một nhà tu khổ hạnh hay tự tước đoạt mọi thứ mình thích. Điều quan trọng là nhận ra rằng phần lớn những thứ chúng ta mua đều là đồ ăn vặt về mặt tâm lý. Cảm giác đó thật tuyệt trong chốc lát, nhưng nó khiến bạn túng thiếu, căng thẳng và bằng cách nào đó vẫn muốn nhiều hơn nữa. Điều quan trọng là hiểu rằng mỗi đồng bạn chi vào những thứ rác rưởi không cần thiết là một đồng có thể thực sự mang lại lợi ích cho bạn thay vì gây hại cho bạn. Hôm nay chúng ta sẽ phân tích 5 chi tiêu mà cá nhân tôi đã thề sẽ từ bỏ và tại sao việc loại bỏ chúng khỏi cuộc sống của bạn không chỉ là quản lý tiền bạc thông minh, đó là một hành động nổi loạn chống lại một hệ thống được thiết kế để giữ bạn phụ thuộc về tài chính. Tuy nhiên, tôi xin cảnh báo trước điều thứ 5 sẽ chạm đến nỗi lòng của nhiều người trong số các bạn. Và tôi xin lỗi trước vì có lẽ đó là điều bạn vừa làm trong tuần này. Hãy bắt đầu với thứ phá hủy tài sản lớn nhất trong nhiều gia đình hiện nay. Đó là ô tô trả góp hàng tháng. Một chiếc ô tô mới bây giờ thường rơi vào khoảng tầm 600 đến hơn 1 tỷ đồng. Và nghe thôi đã thấy nặng đầu rồi. Một khoản tiền khổng lồ cho một thứ mất giá ngay khi lăn bánh ra khỏi showroom. Nhưng đây là cái bẫy tâm lý khiến mọi người đều mắc phải. Các đại lý xe hơi không muốn bạn nghĩ đến tổng chi phí. Họ muốn bạn tập trung vào khoản thanh toán hàng tháng. Chỉ mất 10 đến 15 triệu một tháng thôi mà. Họ sẽ nói như thể đó là một món hời. 10 đến 15 triệu một tháng tương đương với 120 đến 180 triệu một năm. Đó là số tiền có thể được đầu tư, tiết kiệm cho trường hợp khẩn cấp hoặc dùng để thực sự tạo dựng tài sản thay vì tài trợ cho một tài sản đang giảm giá trị. Hãy suy nghĩ về phép tính một chút. Nếu bạn lấy 10 đến 15 triệu mỗi tháng đầu tư đều đặn với mức tăng trưởng trung bình của thị trường, sau 20 năm nó có thể thành một khoản tài sản rất lớn. Nhưng thay vào đó, bạn sẽ phải thay nhiều xe, trả một đống tiền lãi và chẳng có gì để chứng minh ngoài việc luôn phải cộng một khoản trả góp cố định. Tôi lái một chiếc Toyota Camry đời 2007. Nó không phải là chiếc xe đẹp nhất và bọn trộm cũng chẳng xếp hàng để cướp nó. Nhưng bạn biết nó làm được gì không? Nó đưa tôi từ điểm A đến điểm B mà không phải lo lắng về khoản trả góp hàng tháng. Và trong khi mọi người khác đang giành mẫu xe mới nhất với những tính năng hào nhoáng nhất, tôi lại đang tích lũy tiền và xây dựng sự giàu có thực sự. Đây là sự thật phũ phàng mà chẳng ai muốn nghe. Bạn không thực sự sở hữu chiếc xe đó cho đến khi trả hết nợ. Cho đến lúc đó, bạn chỉ đang thuê nó từ ngân hàng với mức giá cắt cổ. Và ngay khi bạn không thể trả được các khoản thanh toán, họ sẽ lấy lại xe. Đó không phải là sở hữu, đó chỉ là sự lệ thuộc tài chính được ngụy trang bằng những chiêu trò tiếp thị khéo léo hơn. Loại thứ hai mà tôi đã loại bỏ hoàn toàn là những biểu tượng địa vị.
Đặc biệt là bất cứ thứ gì được thiết kế để đeo trên người hoặc mang trên chân. Không đồng hồ thể hiện đẳng cấp, không giày thể thao hàng hiệu, không trang sức xa xỉ và không quần áo hợp thời trang chỉ vì chúng vừa ra mắt mùa này. Tôi không ăn mặc để được người khác công nhận hay cố gắng gây ấn tượng với những người thực sự không quan tâm đến tình hình tài chính của tôi. Chúng ta đã tạo ra một nền văn hóa kỳ quặc, nơi mọi người đang chìm trong nợ nhưng vẫn trông thật tuyệt vời. Họ đi đôi giày thể thao 7 đến 8 triệu và trong tài khoản tiết kiệm chỉ có đến vài chục nghìn. Họ mặc quần áo hàng hiệu đến những công việc họ ghét để có tiền mua thêm quần áo hàng hiệu mà họ không cần. Đó là một vòng luẩn quẩn được làm từ vải cotton và da. Điều thú vị về những người thực sự giàu có là gì? Hầu hết họ không ăn mặc như thể họ có tiền. Chắc chắn vài người nổi tiếng hoặc tỷ phú show trên mạng có thể diện toàn bộ đồ hiệu, nhưng phần lớn những người có tài sản thật bạn gặp ngoài đời trông hoàn toàn bình thường. Họ không cố gắng chứng minh điều gì thông qua tủ quần áo của mình bởi vì họ không cần sự công nhận từ bên ngoài. Sự giàu có của họ thể hiện qua tài khoản ngân hàng, danh mục đầu tư và những lựa chọn của họ, chứ không phải qua tủ quần áo. Địa vị không trả được tiền thế chấp nhà. Địa vị không đảm bảo cho việc nghỉ hưu của bạn. Địa vị không mua được sự tự do hay sự an tâm. Nhưng có một điều mà tôi chắc chắn là nó mang lại cho bạn: nợ nần, căng thẳng và áp lực liên tục giữ vẻ bề ngoài mà bạn không đủ khả năng chi trả. Cạm bẫy tài chính thứ ba mà tôi đã từ bỏ là những kỳ nghỉ xa xỉ. Đặc biệt là những kỳ nghỉ được tài trợ bằng thẻ tín dụng. Đừng hiểu lầm ý tôi, du lịch có thể rất tuyệt vời, được ngắm nhìn thế giới, trải nghiệm những nền văn hóa khác nhau, tạo nên những kỷ niệm với những người bạn yêu thương. Đó là những trải nghiệm cực kỳ quý giá. Nhưng nếu bạn không thể tiết kiệm và trả tiền mặt cho chuyến đi, bạn sẽ không thể đi nghỉ. Bạn đang tự đẩy mình vào nợ nần chỉ vì cảnh đẹp. Tôi sẽ không bay đến một thiên đường nhiệt đới nào đó chỉ để ngồi trên bãi biển rồi về trắng tay và căng thẳng tài chính. Đó không phải là kỳ nghỉ, đó là một cơn say tài chính kéo dài hàng tháng trời. Quá nhiều người đang chi tiền cho những thứ vui và gọi đó là chăm sóc bản thân. Họ nói rằng họ cần nghỉ ngơi để phục hồi tinh thần, thế là họ dùng thẻ tín dụng quẹt một chuyến đến Phú Quốc, Đà Nẵng cho đã, rồi về nhà gánh một cục nợ chỉ để đổi lấy vài tấm hình. Bạn biết điều gì thực sự tốt cho sức khỏe tinh thần của bạn không? Đó là không mắc nợ thẻ tín dụng. Không phải thức trắng đêm lo lắng làm sao trả được những khoản thanh toán tối thiểu. Không phải hy sinh tương lai tài chính của mình chỉ vì một tuần đăng ảnh trên Facebook mà chẳng ai nhớ đến bạn sau 6 tháng. Nếu bạn muốn thư giãn tinh thần, hãy đi dạo trong công viên gần nhà. Đi bộ đường dài trên con đường mòn gần nhà. Ngồi bên hồ cách nhà bạn 30 phút. Đọc sách dưới bóng cây. Sức khỏe tinh thần không cần hộ chiếu và thẻ tín dụng đã hết hạn mức. Những trải nghiệm mà mọi người mua nhưng không đủ khả năng chi trả thực chất không phải là trải nghiệm, chúng là những màn trình diễn. Họ đang mua vẻ bề ngoài của việc sống cuộc sống tốt đẹp nhất, trong khi thực tế lại làm cho cuộc sống thật của mình tồi tệ hơn. Và để làm gì? Để những người họ hầu như không quen biết có thể nhấn thích ảnh trên mạng xã hội. Khi tôi đi du lịch, đó là chuyến đi được lên kế hoạch, tính ngân sách và thanh toán trước. Không căng thẳng về tài chính, không cảm giác tội lỗi, không có hóa đơn thẻ tín dụng chờ sẵn ở nhà. Đó là khi du lịch trở thành đúng nghĩa của nó, giúp trẻ hóa tinh thần thay vì tạo ra nợ nần. Loại thứ tư mà tôi sẽ loại bỏ khỏi cuộc sống của mình là cái bẫy nâng cấp. Và điều này thì ở khắp mọi nơi. Điện thoại của bạn hoạt động vẫn hoàn hảo, nhưng đột nhiên xuất hiện một mẫu mới với camera tốt hơn và tùy chọn màu sắc khác. Máy tính xách tay của bạn chạy được mọi chương trình bạn cần, nhưng Apple vừa phát hành một chiếc mỏng hơn 3mm. TV của bạn hiển thị mọi chương trình và phim chất lượng hình ảnh sắc nét, nhưng giờ đây đã có một chiếc lớn hơn 4 inch và có thứ gọi là HDR mà thậm chí bạn còn không hiểu nó là gì. Thực tế là việc nâng cấp thế này chúng không phải để làm cho lối sống của bạn tốt hơn. Chúng chỉ để làm cho ví tiền của bạn nhẹ hơn đi mà thôi. Văn hóa nâng cấp là một trò lừa đảo tâm lý được thiết kế để khiến bạn cảm thấy những thứ bạn đang dùng vẫn hoạt động tốt, nhưng lại trở nên không đủ đáp ứng nhu cầu. Đó là sự lỗi thời giả tạo được ngụy trang bằng tiếp thị hào nhoáng. Điện thoại của tôi chỉ làm được đúng 3 việc quan trọng. Đó là kết nối Internet, nó là chụp ảnh khá tốt và nó là gọi điện. Chỉ vậy thôi. Tôi cũng không cần 17 ống kính khác nhau để chụp ảnh bữa trưa của mình.
tôi không cần bộ xử lý đủ mạnh để chạy mô phỏng của NASA chỉ để kiểm tra email. Và chắc chắn tôi không cần phải trả 25 đến 35 triệu chỉ để có được chiếc điện thoại giống như mọi người khác, chỉ khác một chút về màu xanh lam. Khi nhà mạng, hãng điện thoại hoặc mấy sàn thương mại điện tử gửi cho tôi những thông báo hữu ích nhắc tôi đã đến lúc nâng cấp và có mã giảm giá, tôi nhận ra bản chất thật sự của chúng. Chúng không phải là cơ hội, chúng là lời mời gọi tôi trở thành nô lệ tài chính. Họ muốn ràng buộc tôi vào một gói trả góp 0% mua trước trả sau khác. Trả chi phí hàng tháng cho một thứ gọi là chức năng y hệt thiết bị hiện tại của tôi, chỉ khác ở chỗ thêm nhiều tính năng phụ mà tôi sẽ không bao giờ dùng đến. Chiêu trò nâng cấp hiệu quả vì nó lợi dụng nỗi sợ bị tụt hậu của chúng ta. Chúng ta thấy người khác sở hữu những thiết bị công nghệ mới nhất và đột nhiên đồ dùng của mình trở nên lỗi thời, dù chỉ 5 phút trước vẫn hoạt động rất hoàn hảo. Giống như việc bạn bị thuyết phục rằng mình cần một đôi giày mới chỉ vì ai đó đi ngang qua với một nhãn hiệu khác. Chẳng có gì gọi là đố kỵ khi chân bạn vẫn được che chắn, bạn vẫn đi lại tốt thôi. Nhưng giờ bạn cảm thấy mình không đủ khả năng. Tôi sẽ nâng cấp khi thiết bị hiện tại không còn đáp ứng nhu cầu của tôi nữa, chứ không phải khi một bộ phận tiếp thị nào đó quyết định đã đến lúc tôi phải tiêu tiền. Đó là sự khác biệt giữa việc là người tiêu dùng và việc kiểm soát được sự tiêu dùng của mình. Nhưng đây là một hạng mục sẽ gây ra một số tranh cãi. Và tôi đã cảnh báo trước rồi đấy. Tôi sẽ không mua đồ ăn giao tận nhà nữa. Và trước khi các bạn bắt đầu viết những bình luận giận dữ, hãy nghe tôi nói hết. Nếu bạn bị thương, ốm hoặc thực sự không thể rời khỏi nhà, điều này không áp dụng cho bạn. Nhưng đối với tất cả những người có khả năng tự đi mua đồ ăn, chúng ta cần có một cuộc trò chuyện thẳng thắn về bản chất thực sự của dịch vụ giao đồ ăn. Đó là một loại thuế dành riêng cho người lười biếng. Thực tế là bạn đang trả thêm tiền chỉ được tiện lợi hơn vì không cần phải di chuyển. Hãy thử nghĩ về khía cạnh kinh tế một chút. Bạn phải trả từ 70 đến 150 nghìn cho một phần ăn được chế biến cách nhà bạn chỉ vài cây số, cộng thêm phí giao hàng, phí dịch vụ, phụ phí giờ cao điểm, tiền mua thêm cho đủ đơn, rồi đôi khi còn cả tiền bo. Bạn đã trả gấp rưỡi, thậm chí gấp đôi cho thứ mà bạn có thể tự đi mua với quãng đường khứ hồi 15 đến 20 phút. Nhưng thực ra vấn đề không chỉ nằm ở tiền bạc. Mặc dù số tiền đó cũng nhanh chóng tích lũy, vấn đề nằm ở ý nghĩa của thói quen này. Đó là sự xói mòn dần dần các kỹ năng sống cơ bản và trách nhiệm cá nhân được ngụy trang dưới vỏ bọc tiện lợi. Chúng ta đã đến một điểm mà việc đi bộ hoặc chạy xe ra đầu hẻm mua đồ ăn trở nên giống như một gánh nặng không thể chấp nhận được. Các ứng dụng giao đồ ăn đã biến việc ăn uống thành một quyết định mua sắm bốc đồng. Bạn đang ngồi trên ghế sofa, bỗng thấy đói, bạn mở GrabFood, ShopeeFood, thêm rất nhiều app khác và đột nhiên bạn đang chi 120.000 cho một món ăn tạm được mà bạn có thể tự làm ngon hơn ở nhà với giá 30 đến 40.000. Nó giống như chỉ cách một nút bấm dành cho dạ dày của bạn và hãy thành thật về chất lượng. Đồ ăn nhanh trong túi giao hàng 30 đến 45 phút, kẹt xe, vòng qua vài điểm giao khác thì không thể nào đạt đến độ ngon nhất được. Bạn đang trả giá cao cho một món ăn nhạt nhẽo đáng thất vọng, trong khi đó quán ở cuối đường đang phục vụ món ăn tương tự nóng hổi và tươi ngon với giá rẻ hơn rất nhiều nếu bạn chỉ cần bước vào cửa. Điều đáng nói nhất là hầu hết những người thường xuyên sử dụng dịch vụ giao đồ ăn lại chính là những người than phiền rằng họ không có tiền để đầu tư hoặc tiết kiệm cho những trường hợp khẩn cấp. Họ chi từ 2 triệu đến 5 triệu mỗi tháng cho các bữa giao hàng tận nhà, trong khi họ nói rằng họ không đủ khả năng để bỏ ra 500 đến 1 triệu vào tài khoản đầu tư. Đó không phải là vấn đề về tiền bạc, đó là vấn đề về thứ tự ưu tiên của bạn. Tôi không nói rằng đừng bao giờ đặt đồ ăn nhanh tận nhà nhé. Ý tôi là hãy coi nó như một khoản chi tiêu xa xỉ thực sự, thay vì giả vờ nó là một nhu cầu thiết yếu của bạn. Nếu bạn đang kỷ niệm một dịp đặc biệt, nếu bạn thực sự không thể ra khỏi nhà, nếu bạn mời khách đến nhà và muốn tập trung vào việc tiếp khách thay vì nấu nướng, thì việc đó được thôi. Nhưng nếu bạn dùng nó chỉ vì bạn đang lười biếng, không muốn rời khỏi sofa và rời khỏi nhà, thì đó không phải là tự chăm sóc bản thân, đó là hủy hoại bản thân. Đây là những gì xảy ra khi bạn loại bỏ 5 hạng mục chi tiêu này. Bạn không chỉ tiết kiệm tiền, bạn lấy lại quyền kiểm soát của mình. Bạn ngừng là một người tiêu dùng thụ động và bắt đầu
là người tham gia tích cực vào cuộc sống tài chính của chính mình. Mỗi lần bạn nói không với điều gì đó không giúp bạn giàu có hơn, bạn đang nói có với cuộc sống mà bạn thực sự muốn trong tương lai. Phong trào không mua sắm không phải là về sự thiếu thốn, nó là về sự chủ động, nó là về việc nhận ra rằng tiền của bạn là một công cụ, không phải là một phương tiện để giải trí. Nó là về việc hiểu rằng mỗi nghìn đồng bạn chi tiêu cho địa vị, nâng cấp, tài chính, trải nghiệm, trả góp xe hơi và tiện lợi là 1.000 đồng không thể sinh lời, tăng trưởng hay phục vụ cho tương lai của bạn. Và đây sẽ là điều trớ trêu tuyệt vời. Càng mua ít đồ, bạn càng cảm thấy giàu có hơn, không phải vì bạn có nhiều tiền hơn trong tài khoản, mặc dù đó là điều sẽ xảy ra, mà vì bạn không còn bị trói buộc trong vòng lẫn quẩn bất tận của việc muốn, mua, hối hận và lại muốn nữa. Bạn thoát khỏi vòng xoáy tâm lý khiến hầu hết mọi người kiệt quệ về tài chính. Các công ty bán những thứ này đang trông chờ bạn tiếp tục nghiện vào vòng xoáy mua sắm. Họ cần bạn tin rằng hạnh phúc luôn chỉ cách một món đồ mua sắm, rằng cuộc sống hiện tại của bạn không trọn vẹn nếu thiếu sản phẩm của họ. Nhưng nếu cuộc sống hiện tại của bạn thực sự đã rất tuyệt vời rồi thì sao? Nếu điều bạn thiếu không phải là một món đồ công nghệ hay biểu tượng địa vị nào khác, mà là sự bình yên trong tâm hồn đến từ việc không nợ nần ai cả. Đây không phải là chuyện trở thành một nhà tu khổ hạnh, chỉ để sở hữu 3 chiếc áo và ăn đậu đóng hộp. Đây là lúc chúng ta nhận ra rằng vị hoàng đế không mặc quần áo và vị hoàng đế trong trường hợp này chính là văn hóa tiêu dùng, hứa hẹn mang lại hạnh phúc cho bạn thông qua thẻ tín dụng. Tôi hiểu rồi, việc từ bỏ những thói quen này ban đầu có vẻ bất khả thi. Bạn vẫn sẽ đi ngang qua showroom và cảm thấy một chút ghen tị khi nhìn thấy chiếc SUV mới bóng loáng đó. Bạn sẽ lướt Facebook và thấy bạn bè đăng ảnh từ kỳ nghỉ được tài trợ hoàn toàn ở thẻ tín dụng. Và bạn sẽ tự hỏi liệu mình có đang bỏ lỡ điều gì đó không? Bạn sẽ cầm chiếc điện thoại 3 năm tuổi của mình và tự hỏi liệu mình có đang tụt hậu về công nghệ không? Nhưng đây là điều mà không ai nói với bạn về cuộc nổi loạn không mua sắm này. Tháng đầu tiên là khó nhất, não bộ của bạn thực sự đang trải qua giai đoạn cai nghiện. Thiếu hụt dopamine do việc mua sắm mang lại. Nghiện mua sắm là có thật và giống như bất kỳ chứng nghiện nào khác, để cai nghiện cần phải tái cấu trúc lại các đường dẫn thần kinh đã được hình thành sâu sắc qua nhiều năm mua sắm bốc đồng của bạn. Tháng thứ hai sẽ dễ dàng hơn. Bạn bắt đầu nhìn thấy mình có nhiều không gian tinh thần hơn khi không liên tục đánh giá xem mình có cần món đồ mới nhất đó hay không. Bạn sẽ không dành cả chiều thứ bảy lang thang trong siêu thị hoặc thương mại điện tử như một cơn cuồng mua sắm. Bạn sẽ không liên tục làm mới Shopee, Lazada hay Tiki để săn flash sale những món đồ giảm giá mà thậm chí không biết là tồn tại. Đến tháng thứ ba, điều kỳ diệu sẽ xảy ra. Bạn bắt đầu cảm thấy thực sự thương hại những người bị mắc kẹt trong vòng xoáy tiêu dùng này. Bạn sẽ thấy ai đó lo lắng về việc trả tiền mua xe trong khi đang đi đôi giày thể thao trị giá 5 triệu. Và thay vì phán xét, bạn sẽ cảm thấy nhẹ nhõm vì không còn phải sống trong sự mâu thuẫn đó nữa. Về vấn đề tiền bạc thì quá rõ ràng. Khi bạn ngừng phung phí tiền vào những biểu tượng địa vị, trả góp xe, các kỳ nghỉ bằng thẻ tín dụng, những nâng cấp không cần thiết và đồ ăn giao tận nhà, tài khoản ngân hàng của bạn sẽ bắt đầu trông khả quan hơn. Nhưng sự thay đổi về mặt tâm lý còn sâu sắc hơn thế nữa. Bạn nhận ra rằng hầu hết những gì bạn nghĩ mình muốn thực ra chỉ là những gì quảng cáo đã bảo bạn nên muốn. Khoản trả góp xe mà bạn đang tránh né đó không chỉ là 10 đến 15 triệu đồng một tháng. Đó là sự linh hoạt về tài chính. Đó là khả năng chấp nhận một công việc lương thấp hơn nếu nó phù hợp với giá trị của bạn. Đó là sự tự do nghỉ việc nếu sếp của bạn trở nên khó chịu. Đó là sự lựa chọn nghề nghiệp mà không cần phải lo lắng về các khoản thanh toán cố định hàng tháng. Những khoản chi tiêu thể hiện đẳng cấp mà bạn bỏ qua không chỉ là tiết kiệm tiền được, mà còn là sự tự tin không phụ thuộc vào sự công nhận từ bên ngoài. Khi giá trị bản thân không gắn liền với tủ quần áo hay chiếc đồng hồ trên tay bạn, bạn sẽ trở nên bất khả chiến bại về mặt tâm lý. Không ai có thể khiến bạn cảm thấy nghèo khó, bởi vì bạn đã định nghĩa lại ý nghĩa thực sự của sự giàu có. Những kỳ nghỉ bằng thẻ tín dụng mà bạn không thực hiện, đó không phải là bỏ lỡ trải nghiệm, mà là đạt được sự bình an về tài chính. Cảm giác giảm căng thẳng khi không còn nợ nần còn tuyệt vời hơn bất kỳ ngày thư giãn nào ở spa. Và sự minh mẫn tinh thần khi không nợ nần còn sảng khoái hơn bất kỳ bãi biển nhiệt đới nào.
Những nâng cấp mà bạn từ chối đó không phải là tụt hậu, đó là việc bạn hoàn toàn thoát khỏi vòng xoáy công nghệ trong khi người khác đang chạy nhanh hơn để bắt kịp các xu hướng công nghệ mới nhất. Bạn đang bước đi một cách bình thản theo hướng mà bạn lựa chọn, và thói quen gọi đồ ăn nhanh tận nhà mà bạn đã từ bỏ đó không chỉ là tiết kiệm tiền. Đó là việc bạn lấy lại những kỹ năng sống cơ bản, bạn nấu ăn nhiều hơn. Điều này tốt cho sức khỏe và tiết kiệm hơn. Bạn thỉnh thoảng ra khỏi nhà để mua đồ ăn. Đó là một hình thức vận động nhẹ với cơ thể của bạn. Bạn không còn gọi những món ăn tầm thường chỉ vì buồn chán nữa. Và đây là điều có thể sẽ khiến bạn ngạc nhiên. Cuộc nổi loạn không mua sắm thực sự khiến bạn hào phóng hơn, chứ không phải ít hơn đâu nhé. Khi bạn không lãng phí tiền vào vũng lầy tài chính của chính mình, bạn sẽ có nhiều nguồn lực hơn để giúp đỡ những người bạn thực sự cần. Bạn có thể hào phóng với thời gian của mình vì bạn không phải làm thêm giờ để trả tiền mua xe. Bạn có thể hào phóng với tiền bạc của mình vì bạn đâu cần phải tiêu xài vào nỗi lo lắng về địa vị xã hội nữa. Mọi người sẽ cố gắng chỉ trích bạn vì bạn chọn không làm như vậy. Họ có thể sẽ gọi bạn là keo kiệt hoặc nói bạn đang bỏ lỡ cuộc sống. Nhưng đây thường là những người cũng hay than phiền rằng họ không đủ khả năng tiết kiệm trong khi vẫn phải chi trả cho toàn bộ lối sống của mình. Lời chỉ trích của họ chỉ là sự phản chiếu sự bất an về tài chính của họ mà thôi. Cuộc nổi dậy không mua sắm rốt cuộc là về thời gian. Mỗi giờ bạn không phải làm việc để kiếm tiền mua những thứ không cần thiết, là một giờ bạn có thể dành cho các mối quan hệ, sở thích, học tập, hoặc đơn giản là sống mà không phải chịu áp lực kiếm tiền để mua nhiều hơn, để làm việc nhiều hơn. Chính bản thân bạn trong tương lai đang trông chờ vào bạn hiện tại để đưa ra những quyết định này. Phiên bản 65 tuổi của bạn không quan tâm đến việc bạn lái một chiếc xe gì ở tuổi 30. Họ quan tâm liệu bạn đã tiết kiệm đủ để nghỉ hưu thoải mái hay chưa. Họ không quan tâm bạn đã đi giày hiệu gì để ấn tượng với những người khác mà thậm chí còn không nhớ tên. Họ sẽ quan tâm liệu bạn đã đầu tư vào sức khỏe, các mối quan hệ và độc lập tài chính của mình hay chưa. Vậy đấy, cuộc nổi dậy không mua sắm không phải là sống ẩn dật hay không bao giờ tận hưởng bất kỳ điều gì. Đây là về việc chọn tự do hơn là vật chất, chọn sự chủ động hơn là sự bốc đồng, và chọn sự giàu có hơn là ảo tưởng về sự giàu có. Hãy bắt đầu chỉ với một hạng mục và xem tài khoản ngân hàng và sự an tâm của bạn thay đổi nhanh chóng đến mức nào. Nếu video này giúp bạn nhìn nhận chi tiêu của mình theo một cách khác, hãy nhấn nút thích và đăng ký kênh để nhận thêm những video hữu ích về tài chính khác. Chính bạn trong tương lai sẽ cảm ơn bạn vì đã xem video này hôm nay thay vì đi mua sắm.